CEO Võ Hồng Nho, người thủ lĩnh giản dị giữa đại gia đình Hồng Nho. Nhắc đến CEO Võ Hồng Nho, mọi người trong công ty đều nghĩ ngay đến hình ảnh một người lãnh đạo gần gũi, hòa đồng và luôn hết mình vì mọi người. Dù là người đứng đầu doanh nghiệp, bác Nho chưa bao giờ tạo khoảng cách với nhân viên. Ngày thường, ai cũng dễ dàng bắt gặp bác mặc bộ đồ lao động, tự tay lái xe nâng, vận hành máy móc hay phụ giúp công việc cùng mọi người. Với bác, lãnh đạo không chỉ là ngồi ở văn phòng chỉ đạo, mà là sát cánh, chia sẻ khó khăn và truyền cảm hứng cho tập thể bằng chính hành động. Chính sự giản dị, chân thành ấy đã tạo nên một văn hóa Hồng Nho ấm áp như một gia đình, nơi mỗi thành viên đều cảm thấy được tôn trọng, thấu hiểu và trân trọng. Ở Hồng Nho, sự gắn kết và tinh thần đoàn kết không phải đến từ những khẩu hiệu treo trên tường, mà đến từ tấm gương sống của người đứng đầu. Và hình ảnh một CEO giản dị, tay lấm lem nhưng nụ cười luôn rạng rỡ, sẽ mãi là nguồn động lực cho toàn bộ đại gia đình Hồng Nho vững bước trên con đường phát triển. Tùng.